Xin cô nương tha mạng. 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 Mau cứu chúng cháu với. Cứu chúng cháu với. Cứu chúng cháu với. Mau cứu chúng cháu với. Đừng vội. Đừng vội. Em trai cô đợi cô rất lâu rồi. Cô ta tên là Thanh Linh, chị gái ruột vứt bỏ người năm đó. Người sinh ra đã là một cái thai khác thường. Người của cả trấn đều coi ngươi là quỷ, muốn giết ngươi. Người nhà ngươi cũng không cần ngươi. Là ta giấu ngươi ở đây, ngươi mới sống đến ngày nay. Thanh Hà, súc sinh, mau lên, cắn chết cô ta đi. Mau lên, cắn chết cô ta. Mau lên, cắn chết cô ta. Cắn chết cô ta. Cắn chết cô ta. Súc sinh, Ngươi định làm gì? Ân Tiêu Thiên. Thanh Hà, đừng vội. Đừng vội, Thanh Hà.
Thanh Hà, chị xin lỗi. Bởi vì chị mới khiến em trở thành như thế này. Mấy năm nay chị không có ký ức, sống như một cái xác không hồn. Nhưng chị vẫn luôn tìm kiếm, vẫn luôn tìm kiếm. Bây giờ cuối cùng chị cũng biết người chị muốn tìm là em. Chị đã đồng ý với mẹ là phải bảo vệ cho em thật tốt. Nghe hay không? Sau này nghe thấy cái này chính là chị gọi em về nhà đó. Thanh Hà, Thanh Hà, Thanh Hà. Thanh Hà. Cứu chúng cháu với. Mau cứu chúng cháu với. Cứu chúng cháu với. Có ai không? Cứu chúng cháu với. Nước cạn rồi. Nước cạn rồi. Chúng ta được cứu rồi. Tiểu Lục Tử, các cháu đang ở đâu? Tiểu Lục Tử, Tiểu Lục Tử, các cháu đang ở đâu? Thanh Hà, em quay lại đây. Nghe lời đi. Thanh Hà, quay lại đi. Em quay lại đi. Đừng chạy. Thanh Hà. Thanh Hà, về nhà với chị nào. Chị ơi, chị.
Chị, em muốn ở lại bảo vệ trấn Thượng Thủy, giống như ông Thủy Sinh. Cái này là mẹ để lại cho chị. Em đeo nó, giống như chị vẫn luôn ở bên cạnh em vậy. Vâng. Đỗ đại phu, Đỗ đại phu. Tạm biệt Đỗ đại phu. Tạm biệt Đỗ đại phu. Cảm ơn Đỗ đại phu. Lên đường bình an nhé. Chị ơi, vốn dĩ em cho rằng chỉ cần đến trấn Thượng Thủy thì có thể giải đáp bí ẩn về thân thế của chị. Không ngờ rằng khắp nơi đều là cấm kỵ. Em lọt vào đám sương mù ngày càng sâu. Hôm nay em đã đột nhập vào rừng đen khu vực cấm của trấn Thượng Thủy. Có lẽ sẽ không thể về lại bên cạnh chị được nữa. Nhưng với tư cách là một phóng viên, truy tìm chân tướng sự thật chính là ý nghĩa cuộc sống của em. Em chỉ xin chị đừng bao giờ đến tìm em. Đỗ Gia Hào. Đỗ Gia Hào. Cô nương, tôi chỉ có thể đưa cô đến đây. Đi qua khu rừng này chính là trấn Thượng Thủy. Thủy hầu gia ơi, xin ông tha tội. Cháu gái áo bông nhỏ của tôi không hiểu chuyện nói linh tinh. Xin Thủy hầu gia tha tội. Áo bông nhỏ không hiểu chuyện, nó ăn nói bừa bãi. Ai bảo bà nói năng bừa bãi, đắc tội với Thủy hầu gia, đáng đời.
Đại nghịch bất đạo, xin Thủy hầu gia tha tội. Xin Thủy hầu gia tha tội. Xin hãy tha tội. Xin hãy tha tội. Rốt cuộc ngươi là ai? Ngươi từ đâu đến? Rốt cuộc ngươi là... Năm tôi 6 tuổi, tôi được cha nuôi cứu khỏi từ quan tài nằm bên sông. Từ hôm đó trở đi, tôi được gọi là Đỗ Gia Giai, là con gái của tham trưởng Đỗ Đại, làm việc ở phòng cảnh sát Thượng Hải. Cô Đỗ đến rồi. Lớn lên cùng với em trai Đỗ Gia Hào. Nhưng rốt cuộc tôi là ai? Đến từ đâu? Tôi gần như không nhớ được gì cả. Sau này, tôi trở thành pháp y của phòng cảnh sát. Bởi vì tự tay tôi mổ xẻ phân tích thi thể của cha nuôi, phá được vụ án mưu sát tham trưởng Đỗ Đại, từ đó trở nên nổi tiếng. Vào 2 tháng trước, tôi liên tục nhận được các bức thư trắng không nội dung. Không rõ người gửi thư là ai. Em tra ra được rồi. Dây đeo bằng đá này giống với những bức thư trước đây, đều được gửi đến từ một nơi gọi là Trấn Thượng Thủy. Xem ra người gửi thư này còn có ý đồ sâu xa khác. Chị à, Trấn Thượng Thủy ở xa lắm. Em đi giúp chị trước xem sao. Cứ như vậy, người thân duy nhất của tôi cũng không còn nhìn thấy nữa. Tại sao con dấu phóng viên của em trai tôi là ở chỗ của người đó? Sao tôi biết được? Đừng vội, đừng vội. Ôi trời, đừng vội mà. Tôi là Ân Tiêu Thiên, trưởng trấn của Trấn Thượng Thủy. Xin hỏi cô có phải là Đỗ đại phu Đỗ Gia Giai không? Đúng vậy. Tôi đã nhận được thư chính thức từ phòng cảnh sát Thượng Hải, yêu cầu tôi hỗ trợ cô trong cuộc điều tra. Đỗ đại phu, mời đi bên này. Tại sao con dấu phóng viên của em trai tôi lại nằm trên người của người đó? Việc này tôi cũng không rõ. Có lẽ là do hắn ta lấy trộm. Vậy sao hắn ta lại chết? Nhất định là đã phạm vào điều cấm kỵ. Đúng vậy đó, trưởng trấn. Con sông của Trấn Thượng Thủy chúng ta có thần thú, được mọi người tôn xưng là Thủy hầu gia. Bái lại cầu xin bảo vệ bình an cho cả nhà. Vi phạm những điều cấm kỵ sẽ bị phạt nặng. Thủy hầu gia gì chứ? Cô không kính trọng trưởng trấn cũng thôi đi, còn dám nói lời bất kính với Thủy hầu gia. Bất cứ điều gì ngày ấy cũng có thể nghe thấy được đó. Có đúng không trưởng trấn? Đừng vội. Đều là phong tục tập quán cổ xưa, nhưng mọi người đều sợ hãi. Tôi chỉ là một quan chức nhỏ ở địa phương, thế cô sức yếu nên cũng không có cách nào khác. Đỗ đại phu, nào mời đi bên này. Trước đây em trai của cô sống ở đây. Cũng đã một thời gian không nhìn thấy cậu ấy rồi. Có phải đã đi đến nơi khác rồi không? Sinh ra bên nước, lớn lên bên sông. Đỗ đại phu, cô không sao chứ? Có phải cô nhìn thấy gì đó rồi không? Mọi người đều nói căn nhà không sạch sẽ.
Gia Hạo mất tích từ lúc nào? Cũng cả tháng rồi nhỉ? Chi tiết thì tôi không rõ. Em ấy có đắc tội với ai không? Nói đến em trai cô, là người có bộ dáng thư sinh, nói chuyện rất khách sáo, không giống như người sẽ đắc tội kẻ khác. Chỉ có một thói quen xấu, thích đi nghe ngóng thăm dò. Không được phép nghe ngóng dò la ở đây sao? Phạm vào cấm kỵ. Chuyện của Thủy hầu gia không được phép nghe ngóng lung tung. Làm phiền giúp một tay. Đồ đạc trong nhà này vẫn là... Giúp một tay đi. Được được. Trưởng trấn, nếu không có chuyện gì tôi đi trước nhé. Đừng vội, đừng vội. Này, cô... Trưởng trấn, tôi sẽ sống ở đây trước nhé. Hả? Được, được. Nếu có tin tức của em trai tôi, xin hãy thông báo cho tôi ngay lập tức. Nhất định rồi. Vậy cô nghỉ ngơi trước nhé. Tôi về trước đây. Chị ơi! Chị ơi! Chị ơi! Gia Hạo! Cậu là ai? Bọn họ đều gọi em là Tiểu Lục Tử. Tại sao cậu lại trộm đồ của tôi? Cả nhà em đều bị Thủy hầu tử giết chết rồi. Em sợ lắm.
Bao lâu rồi không ăn cơm rồi? Em quên mất rồi. Chỉ có đồ chị cho em ăn là ngon thôi. Từ hôm nay trở đi, em sẽ là em trai của chị. Chị có em trai rồi. Chị đang tìm cậu ấy đây. Vậy trước khi tìm thấy em trai của chị, em sẽ là em trai của chị. Chị à, em nói cho chị một bí mật nhé. Chị có thấy những đồ cúng đó không? Đó đều là để cho quỷ ăn đó. Tiếng sáo xương vang lên rồi, hầu gia giáng xuống, Thủy hầu tử đến rồi. Thủy hầu tử. Có người đang giả thần giả quỷ. Cô nương, cô uống xong thì đi nhanh đi. Có người nói con dấu phóng viên của em trai chị là bị trộm, nhưng mà chị thấy rất kỳ quái. Những món đồ đắt tiền hơn thứ đó thì không thấy mất. Tiểu Lục Tử, em nói xem là tại sao? Chỗ của ông đây không phải là nha môn, không xử lý án được. Đừng có ảnh hưởng đến người khác làm ăn buôn bán. Chúng ta đi thôi. Chị à, chưa nói chuyện rõ ràng, không thể đi được. Một cô nương như cô xuất đầu lộ diện, hỏi đông hỏi tây, còn ra thể thống gì nữa chứ? Cựu thúc công, người đến rồi. Ông ấy là cựu thúc công. Không có chuyện gì trong trấn mà ông ấy không xử lý được. Cựu thúc công, tôi đến trấn Thượng Thủy để tìm em trai tôi, Đỗ Gia Hào. Trấn Thượng Thủy không hoan nghênh sao chổi. Cô nương ơi, cô vẫn nên đi đi. Chúng tôi còn phải buôn bán nữa. Chúng ta nhanh đi thôi, đi thôi. Sao chổi? Sao chị lại trở thành sao chổi rồi? Lúc trước anh Gia Hào dò la nghe ngóng về Thủy hầu tử ở khắp nơi. Chỉ cần là nhiều chuyện thì sẽ bị Thủy hầu tử báo thù. Có ai ở trấn Thượng Thủy đã từng gặp qua Thủy hầu tử chưa? Người gặp qua đều chết hết rồi. Chị nhất định phải tìm được em trai của chị. Đi nhanh đi. Vào đây. Ai cho cô ra ngoài hả? Cô ta là ai thế? Cô ta là Câm, suốt ngày điên điên khùng khùng. Người trong trấn ai cũng chế giễu cô ta. Người đó chính là chồng của cô ta, Vương Nhị, là người làm quan tài. Vương đại nương nói cô nương Câm đó có duyên với quỷ thần, có thể giúp bà ấy làm pháp sự, nên mới cưới cô ấy làm con dâu. Ai đó? Ông chủ hộ. Nào, tôi chỉ muốn nói rõ ràng, anh em của tôi không phải là trộm cướp. Món đồ đó là do em trai cô tặng cho anh em tôi. Máy ảnh là do nó liều mạng mới tìm được về. Ông chủ hộ, em trai tôi không có người bạn nào cả. Em trai cô to gan dũng cảm, muốn đi tìm Thủy hầu tử. Anh em tôi cũng không phục cậu ấy. Sau khi tên phóng viên đã mất tích, nó vẫn luôn đi tìm em trai cô. Nhưng đây là đi tìm cái chết. Nếu đã là Thủy hầu tử thì chỉ có một con đường chết.
Hồ Đại Linh. Cứu mạng! Cứu tôi với! Cứu tôi với! Thủy hầu tử! Anh chàng này đi đâu giữa lúc trời mưa to thế này nhỉ? Em Lâm Chiêu. Trêu chọc Thủy hầu tử chỉ có đường chết. Mẹ! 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 Chị! Chị không cần em nữa hả? Cả nhà ông chủ Hồ chỉ đáp lời chị một câu, họ chết hết rồi. Điều tra sự thật là chuyện của riêng chị. Chị nhất định phải tìm được em trai mình. Có lẽ em nói đúng. Em theo chị thì chỉ gặp đầy nguy hiểm. Không phải chuyện riêng của chị. Chúng ta đã nói rồi mà. Trước khi tìm được em trai chị, em cũng là em trai chị. Chị, thực ra ban nãy em không có sợ đâu. Em nằm mơ thấy mẹ em. Từ lúc bà ấy đi, em không còn người thân nữa chị à. Bây giờ em chỉ còn mỗi chị thôi đó. Em xin chị đó đừng bỏ rơi em mà. Chị, mùi gì thế nhỉ? Thối thế. Có thứ gì đó đã vào đây rồi. Thủy hầu tử tới rồi.
Nghe thấy chưa? Chị, em nghe thấy tiếng tim đập. Hình như cô ta không phải ma. Tim đập theo nhịp, lúc mạnh lúc yếu. Cô ta là người. Tiểu Lục Tử, này, đừng sợ. Ăn đi. Một bên chân, xương ống chân và bàn chân biến dạng, teo cơ nghiêm trọng. Dây chằng cũng bị tổn thương. Hà, Thanh, cô nói gì cơ? Thanh, Linh, Thanh. Đây là thứ Gia Hạo đeo lúc rời đi. Sao lại ở trên người cô ta? Đây là dây chuyền mặt đá lửa, dùng khi ra ngoài bắt cá nhóm củi. Bên trên có khắc tên của nam chủ nhân trong nhà, Thủy Sinh. Ông làm ra sợi dây chuyền này đúng không? Không phải. Cách chế tác và vật liệu giống hệt. Cả trấn này chỉ có mỗi nhà ông thôi. Ông chủ Thạch, tôi chỉ muốn biết Thủy Sinh trên dây chuyền này là người nào. Ôi, cô đừng hỏi nữa. Cô còn muốn liên lụy bao nhiêu người? Chỉ vì tên phóng viên kia đi khắp nơi hỏi han. Tôi cũng không rõ cháu gái tôi đã nói gì với hắn. Đến giờ nó vẫn đang nằm trên giường kìa. Tôi xin các người đó tha cho bọn tôi đi. Ông Thạch, ông mau lại đây. Áo bông nhỏ của chúng ta không ổn rồi. Mau mau lên, mau gọi Vương đại nương tới. Được. Thủy hầu gia thứ tội. Thủy hầu gia thứ tội. Thủy hầu gia thứ tội. Tội lỗi để một mình nó gánh chịu. Đừng liên lụy chúng ta. Xin hầu gia thứ tội. Xin thứ tội. Trật tự. Thứ tội. Áo bông nhỏ mắc bệnh sốt rét do ký sinh trùng mang mầm bệnh sốt rét gây ra, chứ không phải là tội nghiệp. Cái con bé cần là uống thuốc chữa bệnh, chứ không phải mấy lá bùa ma quỷ vớ vẩn này. Để con bé yên tĩnh nghỉ ngơi. Chú ý giữ ấm, đổ nhiều mồ hôi, uống thuốc đúng giờ. Chưa tới 1 tháng bệnh của con bé sẽ khỏi đó. Ông, cháu gái, con đói rồi. Đây, đây. Ông đi nấu cơm cho con ngay. Mọi người cũng cần chú ý vệ sinh, phòng tránh bị muỗi đốt. Trong trấn Tường Thủy còn ai có triệu chứng như áo bông nhỏ thì đưa tới tôi xem. Còn một chuyện tôi cần nhờ mọi người. Nếu mọi người ai có tin tức của em trai tôi, xin nhất định báo cho tôi biết. Người biết nói thì không dám nói gì. Người không biết nói lại có vẻ như đầy lời muốn nói. Cô nương câm. Tiểu Lục Tử, chị viết thư cho tôi hả? Chị, cô ta định nói gì vậy? Đồ cuốn bên giếng là cô ta đặt.
Tên mồm heo. Chị nhất định sẽ tìm ra sự thật. Khắp cơ thể có nhiều mô mềm bị tổn thương. Trên da đầy vết cào cấu. Vết thương ở cổ giống bị con người cắn. Hung thủ không phải là người bình thường. Thủy hầu tử làm đó. Gia Hào bị kéo đi. Có người cố ý giấu thằng bé ở đây. Ai? Là Cầm. Đen đuổi. Trong trấn Thượng Thủy của chúng tôi có thần thú. Mọi người tôn xưng là Thủy Hầu Gia. Cầu có thể bảo vệ gia đình bình an. Phạm điều cấm kỵ ắt sẽ bị trừng phạt. Trước đây anh Gia Hào nghe ngóng tin về Thủy Hầu Gia khắp nơi. Những kẻ nào lắm lời đều bị Thủy Hầu Gia báo thù. Trêu chọc Thủy Hầu Gia chỉ có đường chết thôi. Dù Thủy Hầu Gia đó là gì đi nữa, tôi cũng không để nó tiếp tục hại người đâu. Cha em từng nói với em, Thủy Hầu Tử trốn sâu trong rừng đen. Đó là vùng đất cấm của trấn Thượng Thủy. Thủy Hầu Tử. Tiểu Lục Tử. Hỗn láo, dám xông vào rừng đen. Hai kẻ này động vào điều cấm kỵ của trấn Thượng Thủy, buộc phải hiến tế Thủy Hầu Gia. Hiến tế. Buông ra. Đừng vội. Đừng vội. Ôi, thưa bà con, đừng vội. Cựu thúc công,
Đỗ đại phu là khách từ xa tới, khó tránh không rõ quy củ. Gây ra chuyện này cũng là thường tình mà. Thường tình cái gì chứ? Cô ta muốn hại chết người trong trấn. Thả cô ta ra. Biết ăn nói làm sao với Thủy hầu gia đây? Ôi, cựu thúc công nói phải lắm. Nhưng mà Đỗ đại phu tới trấn Thượng Thủy làm việc công, nếu có sơ suất, tôi không thể nào ăn nói với cấp trên. Mọi người sẽ gặp phiền phức hết đó. Cửu thúc công, xin suy nghĩ lại. Bảo cô ta biến vào trấn Thượng Thủy, hiến tế tiểu lục tử. Thả tôi ra, thả tôi ra, thả tôi ra. Đại nghịch bất đạo, Thủy hầu gia thứ tội. Thủy hầu gia thứ tội. Cô muốn hại chết bao nhiêu người nữa đây? Em trai tôi chết ở trấn Thượng Thủy các người. Tôi muốn tìm rõ chân tướng có gì sai. Sao chỗ chết tiệt nhà cô? Thủy hầu gia sẽ không tha cho cô đâu. Ông không phân rõ thị phi thiện ác lẫn lộn. Bản thân ông hồ đồ thì thôi, còn liên lụy cả trấn Thượng Thủy này chịu nhục theo. Câm miệng. Ông câm miệng đó. Ông ta mới là hung thủ. Đáng thương thay các người lại khắc tượng cho ông ta, để ông ta đứng trên cao. Ông ta mới là người hại chết người thân của mọi người, vậy mà lại được mọi người cúng bái như thần. Mẹ, Đỗ đại phu, cô. Chúng tôi không ép cô tin vào quỷ thần, nhưng cô cũng không thể ép mọi người không tin được. Tôi là trưởng trấn, tôi buộc phải suy nghĩ cho người dân của trấn Thượng Thủy. Hôm nay tôi lập một khế ước sinh tử ở đây. Tôi phải đích thân bắt được Thủy hầu tử. Nếu sau này tôi có mệnh hệ gì, cũng không liên quan tới trấn Thượng Thủy. Nếu như Đỗ đại phu có ý hành động một mình, tôi đây cũng không còn gì để nói. Đỗ đại phu, Đỗ đại phu, cô tới rồi hả? Vậy tôi không vào nữa. Cháu gái tôi còn đang chờ tôi ở nhà. Tôi đi trước đây. Mời theo lối này. Đỗ đại phu, mấy anh em bọn tôi cũng muốn góp sức bắt Thủy hầu tử. Anh em chúng tôi bái phục cô, muốn hành động cùng cô. Các anh không sợ Thủy hầu tử ư? Sợ, tất nhiên là sợ rồi. Thủy hầu tử đã xuất hiện trong trấn từ rất lâu, hại chết người. Nhưng mà chúng tôi đều tận mắt nhìn thấy có người đánh bại nó. Ai? Chủ nhân của ngôi nhà cũ mà cô sống, tên là Thủy Sinh. 20 năm trước, ông ấy từng dẫn theo người dân trong trấn giết chết Thủy hầu tử. Căn hầm này cũng là Thủy Sinh để lại. Thủy Sinh bắt Thủy hầu, bản vẽ thiết kế các cơ quan, toàn bộ đều ở đây cả. Vậy tại sao nơi Thủy Sinh từng sống giờ lại biến thành nhà ma thế? Sau khi Thủy Sinh giết Thủy hầu, trong trấn bắt đầu bùng phát dịch bệnh. Bên ngoài đều truyền tai nhau là do Thủy hầu tự giáng họa báo thù. Không lâu sau,
Cả gia đình này đều gặp phải họa sát thân. Trong trấn có rất nhiều trẻ nhỏ cũng bắt đầu liên tục mất tích. Nghe nói đều bị thủy hầu tử bắt đi rồi. Mỗi năm đều có trẻ nhỏ bị bắt đi. Con trai tôi, con gái anh ấy, cùng rất nhiều trẻ nhỏ trong trấn đều bị bắt đi rồi. Phải đó. Đáng thương thầy, mọi người nhát gan sợ phiền phức, ngược lại còn bị đám người của Cựu Thúc Công và Vương Đại Nương xúi dục, tôn thờ con súc vật đó như thần. Giết chết nó, báo thù cho người chết, làm cho người sống yên lòng. Ừ. Miệng giếng ngôi nhà cũ của Thủy Sinh và nơi này thông nhau. Chúng ta nghĩ cách dẫn dụ Thủy Hầu Tử đến đây. Thanh Hà, Thanh Linh, đừng sợ. Sức lực của anh được đấy. Giúp tôi gửi tới phòng cảnh sát Thượng Hải. Được. Ngày mai để tôi dẫn dụ Thủy Hầu Tử. Người giết chết em trai ta, người thân duy nhất của ta. Ta sẽ không bỏ qua cho ngươi đâu. Đỗ đại phu,
Sao mẹ lại xuống đây rồi? Đừng qua đây. Mau quay lại. Quay lại đi. Quay lại. Quay lại. Quay lại đi. Sao lại thành ra như vậy? Cơ quan đã bị người khác động tay vào rồi. Mọi người mau chạy. Anh Tử. Chị ơi. Sinh ra bên nước, lớn lên bên sông, cây liễu trước gió, ngọn sóng dưới mưa. Ngủ đi Thanh Linh, mẹ sẽ bên con. Thanh Linh, mau đem trai chạy đi. Thanh à. Sinh ra bên nước, lớn lên bên sông, cây liễu trước gió, ngọn sóng dưới mưa. Ngủ đi Thanh Linh, mẹ sẽ bên con. Linh, mau đi em trai chạy đi. Chị tỉnh rồi. Thủy hầu tử đã bị nhốt ở trong đàn thờ rồi. Đỗ đại phu thật đúng là có bản lĩnh. Trưởng trấn. Hóa ra Thủy hầu gia trông như vậy à? Phải đó trưởng trấn, cuối cùng cũng bắt được rồi. Ôi chao, các người đúng là anh hùng đó. Giống như thủy sinh vậy. Giỏi, giỏi. Chị, phòng cảnh sát Thượng Hải trả lời thư rồi. Tôi đã giúp cô điều tra rồi. Cái xác cô phát hiện ở trong rừng đen. Những thứ còn sót lại trong móng tay đều là cao thuốc viện. Ngoài ra, khi còn trẻ, trưởng trấn Ân Tiêu Thiên là một vị thuật sĩ giang hồ, chuyên biểu diễn cho phi tần các trò tạp kỹ. Đừng vội, đừng vội. Đỗ đại phu, cựu thúc công vào cung từ khi còn nhỏ, là thái giám đứng đầu hầu hạ cung phi, hiến tế. Hai tên này đều gian xảo quỷ quyệt, nhất định phải cảnh giác. Chị, trong thư viết gì vậy? Hung thủ còn có người khác hả? Mau mau mau, bắt lấy cô ta.
Không được để cô ta chạy. Cầm lấy súng, thoát khỏi giếng này, đi tìm ông Thạch. Chân tướng ở ngay trong rừng đen. Mau đi. Bắt lấy cô ta, để cô ta đền mạng. Người đâu? Đạo pháp tự nhiên, nhân quả tuần hoàn. Những kẻ mạo phạm Thủy Hầu gia đều không có kết cục tốt đẹp. Trước đây từng có điêu dân thủy sinh hương lan, không màng tới sự an nguy của trấn Thượng Thủy, mạo phạm Thủy Hầu gia, khiến cho trấn Thượng Thủy gặp họa tàn sát. Người dân trong trấn chịu bao đau khổ. Nay có nữ nhân Thanh Linh đây, rắp tâm hại người, đi vào vết xe đổ, để ngăn chặn việc Thủy Hầu gia lại một lần nữa giáng họa xuống trấn Thượng. Mẹ, con là Thanh Linh. Thanh Linh. Con là Thanh Linh. Thanh Linh. Thanh Linh. Mau đưa Thanh Hà chạy đi. Mau đưa Thanh Hà chạy đi. Mau đưa Thanh Hà chạy đi. Mau đưa em trai chạy đi. Thanh Linh, mau đưa em trai chạy đi. Mau chạy đi. Đỗ đại phu, ngay từ đầu tôi đã từng khuyên cô sớm quay lại Thượng Hải rộng lớn của cô đi, sẽ chẳng xảy ra chuyện gì cả. Bây giờ cô xem đi, khó lòng mà dập tắt sự căm phẫn của dân chúng. Trưởng trấn tôi đây cũng không bảo vệ cô nổi rồi. Ân Tiêu Thiên, đừng nghĩ không ai biết những việc ông từng làm. Phòng cảnh sát Thượng Hải sẽ không bỏ qua trông đâu. Đừng vội. Đừng vội. Xem ra cô vẫn còn chưa hiểu rõ nhỉ. Là tự cô lập nên giấy sinh tử. Hơn nữa, Thủy Hầu tử giết người kia là em trai ruột của cô. Tôi có gì phải sợ chứ. Ngoài ra, mẫu máu mà cô gửi lại trong quá trình trích xuất, chúng tôi đã phát hiện một loại virus vô cùng hiếm gặp. Đây là một loại bệnh di truyền trong gia tộc ở phía Nam. Thanh Linh à, không ngờ là cô đã quên sạch sẽ mọi chuyện rồi. Năm đó là tự cô đem Thanh Hà giao cho tôi. Thanh Linh, mau đem trai chạy đi. Đừng vội. Đừng vội. Thanh Linh à, em trai của cháu bị mắc bệnh lạ. Người trong trấn đều coi nó là quái vật rồi. Thanh Hà đâu? Mau gọi thằng bé ra đây đi. Chú là bạn tốt của cha cháu. Chú tới để cứu các cháu đây. Mau lên. Còn chần chừ, người muốn bắt thằng bé mà tới thì chú cũng hết cách. Thứ đồ chơi này cũng có tác dụng thật.
Mở cửa, mở cửa. Người đi đâu cả rồi? Người đâu? Bọn họ đâu rồi? Mẹ, con sợ. Em trai, đừng sợ. Có chị ở đây rồi. Thanh Linh, đây là đá lửa. Bên trên có khắc tên của cha con. Mang theo nó. Cha mẹ mãi mãi ở bên cạnh con. Còn có chị sẽ luôn bảo vệ em. Thanh Linh, chăm sóc tốt cho em trai. Chỉ cần có người nhà bên cạnh thì không phải sợ điều gì hết. Giờ lành đã tới. Tế. Bên trong hang động ở rừng đen toàn là thuốc viện. Các em nhỏ đều bị nhốt ở đó. Mọi người đều bị trưởng trấn và cựu thúc công lừa rồi. Chị, bọn trẻ đều bị nhốt trong hang động ở rừng đen. Chị, em tới cứu chị rồi, để làm thuốc phiện cho bọn chúng. Ta và Tiểu Lục Tự đều tận mắt nhìn thấy. Suýt nữa thì chúng tôi đã không thoát ra được. Bọn họ đều là những tên lừa đảo. Chị, lừa chúng tôi lâu như thế, phá hỏng lễ tế. Sao họ có thể làm như thế chứ? Năm đó ông tự cho là thông minh, bây giờ thì hay rồi đó. Cựu thúc công, đừng vội, đừng vội. Năm đó để lại đứa câm đó là để lại tai họa. Mau nói đi, giấu người ở đâu rồi? Giấu người ở đâu rồi? Bây giờ ông lại tự cho là thông minh. Tôi đã nói là giết con bé sớm đi. Cùng lắm thì đi chỗ khác là xong. Đổi một nơi khác để làm. Bây giờ tôi xem ông làm thế nào. Đừng vội, đừng vội. Bảo ông đừng vội nhưng ông không nghe. Trưởng trấn chuẩn bị xong hết rồi. Được.
Đừng để ai sống sót. Tiểu Phúc Tử, Lưu Đậu, các cậu làm sao vậy? Mình là Tiểu Lục Tử đây. Mình đến cứu các cậu đây. Lưu Đậu, Vượng Sinh, các cậu làm sao vậy? Mình là Tiểu Lục Tử đây. Mình đến cứu các cậu đây. Chị ơi, sao họ lại trở thành như thế này vậy? Họ bị ngược đãi trong thời gian dài, đã hoàn toàn tê liệt rồi. Tiểu Lục Tử, em đưa họ ra ngoài. Chị đi tìm Ân Tiêu Thiên. Chị ơi, chị phải cẩn thận đó. Tiểu Phúc Tử, Tiểu Phúc Tử, các cậu đi đâu vậy? Này, các cậu đi đâu vậy? Các cậu đến đây làm gì vậy? Các cậu đến đây làm gì vậy? Các cậu đến đây làm gì vậy hả?